đôi cô em bán trầu xanh, trầu thắm lên môi, cao hồng lên má. Rồi đây em sẽ theo chồng, lấy ai đi bán trầu xanh, một gánh nhân duyên, không còn thấy bóng, để ai thương nhớ khôn cùng. Kìa cậu Dũng, chợ quê đâu có vui bằng chợ tỉnh, mà ngày nào em cũng gặp cậu đi chợ vậy. Dạ còn chừng một tuần nữa là hết hè rồi, tôi phải trở lên tỉnh để tiếp tục việc học. Không hiểu tại sao trong những ngày về quê tôi chỉ thích đi dự những phiên chợ buồn, để nhìn cô Thắm bán trầu xanh, vào những buổi chợ mai có rất đông khách hàng. Họ bảo trầu của cô là trầu duyên, trầu nở trầu nên chồng nên vợ, nên cậu mời tôi qua thêm, em cũng xem như khách hàng. Em chỉ bán một loại trầu từ lâu nay nổi tiếng, tuy có mắt ra tiền ai cũng thích trầu Bà Điểm. Nhưng tôi tới đây chỉ mua trầu giường tàu cô Thăm bán hay không. Cậu, cậu mua để làm chi mà mua hết cả một giường, rồi em lấy trầu đâu mà gánh ra ngoài chợ để bán cho thêm hàng. Thăm à, Thăm chỉ lo cho người ta, sao không lo cho thân mình. Cậu nói gì, Thăm chưa kịp điều. Tôi nói mua cả giường trầu là mua luôn người bán. Không, Thăm không chịu làm công, cậu đừng hỏi mua. Thôi, Thăm không bán giường trầu đâu, cậu đừng hỏi cho mất công. Người ta đi buôn, đi bán là mong kiếm được cho nhiều tiền, có dịp may được người hỏi mua cả vườn trầu, sao Thắm lại chối từ không bán. Cậu Dũng ơi, trong một vườn trầu có nhiều lá sâu, lá vàng lá ú, cậu mua về rồi ai trồng tỉa săn sóc lá trầu xanh. Ai ngày ngày thức khuya dậy sớm canh gồng, đi cho kịp sở trễ phiên họp chợ. Chưa cao Hà Tiên không nhớ trầu Bà Điểm, chưa trai xóm đông không đợi gái thôn. Đi bán đi buôn ai chẳng muốn kiếm đồng lời, nhưng cậu hỏi mua cả giường trầu thì Thắm không thể bán. Tội cho phiên chợ buồn nhớ lá trầu xanh, trai gái trong vùng Bà Điểm khóc buồn, mỗi lần đi chợ đều ghé qua hàng cô Thắm. Tên của em như đã nối liền mạch sông, vào lá trầu xanh Thắm nghĩa vợ chồng. Nhưng rồi cũng có một ngày nào đó Thắm mới nghĩ đến chuyện vợ chồng, vì Thắm không còn là cô gái bán trầu xanh, ngày ngày quẩy gánh ngồi ở phiên chợ buồn, nhặt từng đồng từng chục nữa. Còn lâu lắm chuyện chồng con, vì Thắm không muốn phiên chợ buồn sẽ buồn thêm cái mất Thắm. Có những sự hy sinh mà không cần ai biết đến, có những nỗi thiệt thòi chẳng muốn ai không. 18 xuân rồi mong với tầm tay, Thắm không qua vô duyên mà không có người dám. Phải về bãi không ai biết.
Hay gì hai câu ca dao đó mà đời Thắm bị ràng buộc hay không? Thắm nghĩ rằng Thắm không có quyền phủ rảy lòng thương của bà con lối xóm. Ta tặng cho Thắm bài ca truyền tụng đó. Tôi biết là Thắm đang mang niềm kiêu hãnh tự với mình với những anh thư tiết phủ ngày xưa. Kìa cậu Dũng, cậu đừng nói vậy chứ. Thắm muốn được thế nhân sùng bái tôn thờ, chiêm ngưỡng Thắm bằng một bản hùng ca thế hệ. Không, không phải vậy đâu cậu Dũng. Nhưng Thắm ơi, đó chỉ là tiếng hát nghêu ngao của bầy trẻ thơ nô đùa trong xóm chợ, chứ không phải là lời vàng son được ghi vào trang sử muôn đời. Thắm đừng đem tuổi xuân mà gợi gió lưng trời, rồi đôi ba năm sau trầu già lá úa tan phiên chợ chiều ấy ẩm trắng người muôn. Ngồi bên gánh đầu nặng trĩu sầu tư liệu, Thắm có còn nghe được bài ca xưa cũ hay chỉ còn nghe những lời mai mẻ của bầy trẻ thơ nơi xóm chợ tiêu nghèo? Cậu Dũng, tại sao cậu lại lo cho Thắm cả đến chuyện mai sau? Thắm không lấy chồng, Thắm già, Thắm xấu, mặt Thắm cậu vẫn tâm làm gì một cô gái quê mùa ngồi bán trầu xanh nơi góc chợ. Tôi không biết tại sao tôi lại lo cho Thắm. Hay chính tôi là trai thôn đòi, còn nàng là gái xóm đông. Qua những phiên chợ buồn lầy lội bước chân, tôi cũng không ngại mưa dầm gió bất, đến gặp cô bán trầu xanh với tình xóm riêng quen thuộc. Tuy cổng ngõ xa xôi không cùng chung lối bước, nhưng hai nhà chỉ cách nhau có một giường trầu. Chỉ có một giường trầu mà đã thấy xa nhau, còn bức tường giấy khắp có lẽ suốt đời mình gắn. Khi đã yêu nhau thì sang hèn không còn cách biệt, Thắm chớ có ngại ngùng câu hồ đối với bồn đăng. Cảm ơn cậu Dũng, nhưng xin cậu hãy cho Thắm suy nghĩ một thời gian. Còn một tuần nữa tôi sẽ lên tỉnh để nhập trường, với thời gian đó có đủ để cho Thắm trả lời dứt khoát cho Thắm? Ngày cậu rời quê lên tỉnh chắc có người buồn lắm. Và ngày đó dù có buôn mai bán đắp đến mấy, Thắm cũng nguyện một buổi chợ để đưa tiếng chân cậu đi một đoạn đường để cậu sẵn. Sáng sớm mai cô nhớ đi lời chăng?
bánh ở ngoài chợ. Đầu nở đầu duyên đông đông cầm sắt, cặp vợ chồng nào cũng bền nghĩa tóc cơ. Bởi thế cho nên tôi mới chạy nhờ cái duyên dáng mặn mà của cô công bán đầu xanh. Bà hội ơi, tôi chỉ sợ trầu của tôi chỉ nên nở nên duyên với trai làng gái xóm, mà không tơ tóc vẫn bền với trai thành gái tình xa xôi. Rồi một mai đây duyên vợ chồng của cậu Dũng không đẹp lứa đẹp đôi, xin bà hội cũng đừng phiền trách cô thắm bán trầu xanh vô duyên bạc phước. Bà ơi, tôi nói đây là nói bằng những lời chân thật, chứ không phải cầu mong cho cậu Dũng với người bạn sắp thành hôn đổ vỡ chuyện gia đình. Nghe bà hồi báo tin hỏi vợ cho cậu Dũng, tôi cũng có lòng để gọi là có chút tình bà con lối xóm. Chia vui với bà tôi biếu trọn gánh trầu xanh, có lẽ đêm nay tôi thức trắng đêm đợi sương xuống tắm trầu vườn tươi một la, để sáng sớm mai nghe trọn vợ gánh trầu xanh cho em để tơ. Bà con lối xóm mà tốt bụng như cô Thấm vậy đó nha, thiệt là ít có ghê vậy đó. Không nhận rồi sợ cô buồn, mà trả tiền lại rồi sợ cô giận. Cô nghèo đi bán kiếm từng đồng từng chục, không có nỡ để cho cô thiệt thòi đâu cô Thấm à. Một gánh trầu xanh đâu có là bao, nhà có vườn trầu, xin bà đừng có nói thiệt thòi lỗ lạ. Có những nỗi thiệt thòi của cái nghèo cái khổ cô còn chịu đựng được, thì kể gì một gánh trầu. Bà đừng ngại ngùng lo nghĩ phân vân, dù bà có trả gấp trăm lần tiền tôi cũng không dám nhận. Tôi chỉ xin bà chuyển lời tôi tới tai cô Dũng rằng cô Thắm bán trầu xanh của gửi gánh trầu. Chợ tan rồi bà hối về đi, tôi cũng lo sửa soạn dẹp dần quan gánh. Hôm nay chợ vắng phiên buồn, một gánh trầu già nghèo dưới trời xanh. Dũng à, Dũng. Dạ thưa má gọi con. Anh chị Phán Long nó bằng lòng gả con Hồng rồi đó. Sáng mai này là đám hỏi của mày. Anh chị có nói gia đình anh chị ở trong vùng hẻo lánh xa xôi, anh chỉ đề nghị làm đám nói tại nhà mình để giới thiệu với cô bác họ hàng cho tiện đó con. Má, con còn đang theo học mà má. Con học luật để trở thành trạng sư chứ bộ con học chữ học nghĩa gì sao sợ. Nhưng mà con với Hồng là... Sao? Chê hả? Dù mày có chê thì cũng muộn rồi. Má nói muộn rồi có nghĩa là sao hả má? Nghĩa là tao đã gặp cô Thắm bán trầu xanh, chặt mua một cánh trầu đi hỏi vợ. Sáng sớm ngày mai cô sẽ đem đến nhà ta. Má, má có nói cho Thắm nghe đầu đuôi cỡ sự. Má mua đầu xanh để hỏi vợ cho ai không? Tao nói hỏi vợ cho mày, sao cô chẳng nhận tiền ngông? Còn nhờ tao nói lại rằng cô xin biếu gánh trầu xanh. Trời ơi, má đã làm khổ cho con, còn gieo thêm điều cay nghiệt. Tao gieo cay nghiệt con ai mà mày lại quan tâm tao. Má, má ơi, má đã gieo cay nghiệt cho mối tình đôi trẻ, vì người con yêu chính là cô Thắm bán trầu xanh. Trời đất ơi, bộ hết người mày yêu sao mày kiếm con nhỏ bán trầu? Nhưng mày yêu nó mà tao có thấy nó yêu mày đâu. Nghe nói mày nói vợ nó còn tặng gánh trầu cho mày làm lễ hỏi nữa kìa. Má, má ơi, má làm sao hiểu được tâm tư của cô gái bán trầu
xanh ông sầu duyên kiếp. Có đôi khi nụ cười trên môi, nét vui trên mặt, mà nỗi buồn đau đang chìm sâu trong tiếng khóc ở tâm hồn. Chắc hẳn đêm nay sương buốt lạnh lùng, tức trắng cành thâu chán trường duyên nợ nàng nhỏ, giọt lệ sầu lên từng lá trầu xanh. Hy vọng tan rồi như sương khói mỏng manh. Thắm ơi, tên của em là Thắm mà sao đời của em héo úa như gánh trầu xanh. Còn xanh la biết mà duyên số, cô bán trầu xanh phải chịu gió vàng. Má không thể chấp nhận đứa con dâu quê mùa như con Thắm. Cũng như con, luật sư tương lai không thể có một người vợ ngày ngày ra chợ ngồi kiếm từng đồng từng chút có bên gánh trầu xanh. Con hiểu chứ? Mà nếu má không bằng lòng hỏi Thắm cho con, đành mang tội là một đứa con bất hiếu. Con sẽ đi thật xa để làm thân diễn sư, xong lay lắt cuộc đời nơi đêm có cầu sương. Ôi tương lai của con trong sáng như một vầng trăng, mà hạnh phúc lại chìm trong đêm dài ô tối. Nợ áo con mẹ cha, con xin hẹn lại đến kiếp lại sinh con sẽ đáp đền. Nếu mai này Thắm gánh gánh trầu xanh đến chúc mừng con, xin má đừng buông lời nắng nghe. Mà tội nghiệp cho cô gái tuổi buồn duyên số, biết thân phận mình chịu trăm đắng ngàn cay. Thôi con xin từ biệt má, con đi. Dũng, Dũng. Dạ. Con ấy ở lại đây để má tính cho con. Còn tính toán làm chi khi chuyện đã lỡ rồi. Giờ con mua sáo thì con hãy nói, má sẵn lòng chiều theo ý của con. Con đừng có giải khờ mà con bỏ đi qua. Trước hết là con xin má hãy từ hôn với cô Ba Hồng, con gái của ông Phán Long đó. Rồi hỏi con Thắm cho con một cô gái bán trầu, nàng sẽ là dâu hiền vợ táo nết nà. Hết nói rồi hả Dũng? Vậy rồi ngày mai này tao ăn làm sao, nói làm sao với vợ chồng anh Phán Long đây chứ? Thì má nói người ta là tại vì tuổi ông hạp chứ sao? Thôi đừng có dạy khôn tao nữa, để cho tao tính đây nè. Con ơi là con. Cô bán trầu ơi, cô bán trầu. Trầu đám hỏi, không cô bán đâu cô ơi. Tôi hỏi thăm đường chứ không phải mua trầu. Nhìn lối trang sức của cô, tôi đoán cô là người thành thị. Phải, tôi mới đặt chân đến đây lần thứ nhất. Cô muốn hỏi thăm ai ở xóm này? Tôi muốn hỏi thăm đường, xuống xóm bà Hội Đồng. Có người con tên Dũng sinh viên, lên Sài Gòn học mới về quê nghỉ hè. Chắc cô qua bà con với anh Dũng nên cô về giữ đám hỏi hôm nay. Không, tôi là cô dâu chứ không phải bà con. Vậy thì có lẽ tên cô là Hồng. Thôi kìa, cô ở dưới này sao mà biết được tên tôi? Phải, chính thật tên tôi là Hồng. Tôi còn biết cô là con ông Phan, sắp làm dâu của bà Hội Đồng chung. Thắm, người gánh trầu xanh đến nhà cậu Dũng. Nhưng mưa đi đến nửa đường, quang chúng đã gãy làm đôi. Thôi rồi cuộc tình không thể đến chốn đến nơi. Trầu duyên kiếp còn xanh nơ để vàng để cô Hồng ơi, gánh trầu này là trầu duyên trầu nơ, hay là gánh tang thứ gái đổ mộ công? Tôi không thể xem cô như người bạn đồng. Có những chuyến di hành
tôi thích làm người cô độc, quan ghét bạn cùng đường chung một lối đi. Một con đường đưa lối mộng vào mơ, tôi với cô vô tình là tay đuôi. Nếu cô với dùng sắp non duyên non nở, thì đúng với tôi sắp non vợ đời. Trời ơi, sự thật có thể vô phạt cay nghiệt như thế này sao? Bây giờ giữa tôi với cô phải có một người bỏ cuộc. Phải có một người bỏ cuộc, nhưng người ấy là ai? Tôi hay là cô gái ban trầu xanh Bà Điền? Trong cuộc tình này hai đứa mình cùng đến, thôi thì hãy tùy cái Dũng liệu Dũng lo. Nếu cô biết thương tôi tự tính về quê, rồi phải đón nhận nỗi ê chề cay đắng, thì tôi cũng thương cô đường xa gánh nặng một bước xa dần là gái gánh thương. Mình là đàn bà nên dễ hiểu nhau hơn, thôi thì duyên số hay nhường cho may rồi. Vậy mời bạn đồng hành cùng tôi đi tới, xem hạnh phúc cuộc đời rồi sẽ thuộc về ai. Không, tôi không muốn tình yêu là một cánh bài mái rủi, biến tôi với cô là hai con bạc chờ thời vẫn đỏ đen. Tôi xin nhường lại cô một gánh trầu xanh, nếu ai có hỏi mua xin cô đừng bán. Cô Thắm ơi, một gánh trầu xanh nặng tình muôn thuở, cô trao cho tôi là trao cả sự hy sinh vô bến vô. Thắm, anh đố em thì chứ ai đứng sau lưng bịt mắt em đây? Còn em đố anh đang bịt mắt ai đây? Vợ chưa cưới của anh chứ ai? Tên gì? Thắm. Không phải, Hồng. Hả? Hồng? Cô Hồng? Tại sao cô gái bán trầu xanh lại là Hồng? Tại vì em biết anh thích màu xanh của lá trầu Bà Điềm. Muốn được anh yêu nên em phải làm cô gái bán trầu xanh. Thắm mà làm gì? Mua một gánh trầu xanh, đem đến nhà anh nhìn nước giống vợ. Em ngồi đây đợi chờ anh đến. Trời ơi, tôi đã đến đây rồi, nhưng cô bán trầu lại không phải người xưa. Anh Dung,
cũng một gánh trầu ngày nắng đêm sương, đang chờ đợi với mối tình trong trăng. Không không, tôi vẫn còn yêu màu xanh của lá trầu bà đêm, cũng như tôi vẫn còn yêu cô gái bán trầu xanh có cái tên là Thắm, chứ không phải tên Hồng. Cô là gái kiều xa nơi chốn thị thành, làm sao chịu nổi đêm sương ngày nắng mà bày đặt cước nghề buôn bán trầu xanh. Trầu của người ta là trầu nợ, trầu duyên, còn trầu của cô là trầu tiền, trầu bạc. Ôi, cũng một gánh trầu mà kẻ thương người ghét, cô bảo trầu xanh, nhưng tôi nói ở trầu vàng. Anh Dũng, anh có nghĩ rằng gánh trầu này là gánh trầu của cô Thắm tặng tôi không? Hồng nói sao? Gánh trầu này là của Thắm, chứ không phải của Hồng à? Phải. Mời má đã cho mình sung hộp lại, ai hát lên đi bài ca tình ai cho trai xôn đông được gặp gái hôm bài. Em bán trầu xanh cho duyên mặn nồng, cho má hồng lên má, rồi đây em sẽ theo chồng lấy ai đi bán trầu xanh, một gánh nhân duyên không còn thấy bóng, để ai thương nhớ không còn. Cô bán trầu xanh đã đẹp cùng duyên mới, chúc đôi quyên hương hạnh phúc lâu bền. Cuối tuần này tôi với Thắm sẽ làm lễ thành hôn, xin được mời Hồng làm cô dâu.